or the space between the laser handpiece and the area of application or the tissue. First, we will speak about the wavelength because the wavelength is the most important Cái point. thông số quan trọng nhất là cái mức sóng của laser. Any light or any, let's say, laser or a light can be absorbed by the human body through something called the chromophores. Tất cả cái ánh sáng hay laser thì đều được hấp thụ bởi các cái tế bào trong cơ thể, và tế bào hấp thụ cái màu sắc như là hemoglobin, melanin, protein, nước hay là hydroxyapatite. Thì những tế bào này là những tế bào mà màu sắc, những tế bào màu có thể hấp thụ được laser. Energy or the light, and then your body will become more tanned. Ví dụ như là melanin thì là những tế bào hấp thụ cái ánh sáng mặt trời. And laser through the cũng như vậy. wavelength, you can know which type of your tissue or which area of your body will absorb the laser. Nhờ cái tần số, những cái mức sóng của laser mà chúng ta biết được cái mô nào sẽ chịu tác động và hấp thụ cái tia laser này. And the absorption is the most important effect. Bởi vì cái sự hấp thụ này là cái điều quan trọng nhất trong một cái laser. Nếu không hấp thụ tia laser này thì sẽ không có tác động gì cả. Nếu mà cái mức sóng này không phù hợp với mô, nó sẽ có sự phản chiếu ra và không tác động đến mô. Ví dụ như là cái ánh sáng laser có thể là không tác động, không hấp thụ bởi vì cái bề mặt kim loại nên có thể là nó sẽ tán xạ ra và không tác động lên nó. So the absorption or the energy will be absorbed only on the superficial layers. Then the final effect, which we don't want to have that effect, is when you use incorrect wavelength. Nếu chúng ta có cái chùm tia laser mà không phù hợp với mức sóng, ví dụ như là chúng ta có công suất quá lớn thì cái tia laser nó sẽ xuyên qua mô và không có tác động gì cả. So, soft tissue consists of hemoglobin, melanin, protein and water. Mô mềm thì có hemoglobin, melanin, protein và nước. Còn mô cứng thì có hydroxyapatite và nước. So when you have a wavelength which is absorbed by the hydroxyapatite and the water, nếu chúng ta có cái mức sóng phù hợp và hấp thụ bởi hydroxyapatite thì chúng ta sẽ tác động lên mô cứng. Nếu mà cái mức sóng mà được hấp thụ bởi hemoglobin, melanin và protein thì sẽ tác động lên mô mềm. So that means this laser is going to target the soft tissue. So what happens when the laser is absorbed in the tissue? Khi mà cái tia laser này và được hấp thụ bởi cái mô của cơ thể thì sẽ có một số cái tác động. Thứ nhất, nó sẽ kích thích cái tế bào. Kích thích tế bào thì có thể là sẽ kích thích cái quá trình lành thương và kích thích cái quá trình mà cái mô sợi thì tăng quá trình lành thương, hoặc có thể là chúng ta có thể diệt khuẩn hoặc là quá trình oxy hóa. Bởi vì là cái tia laser hấp thụ bởi cái tế bào ti thể trong tế bào dẫn tới là quá trình tăng quá trình oxy hóa. Nếu mà chúng ta đưa tăng cái công suất của tia laser thì chúng ta sẽ tạo ra cái năng lượng sức nóng và có thể gây bốc hơi tế bào sử dụng trong quá trình phẫu thuật. The table in front of you shows different types of lasers cái bảng này sẽ đưa một thông số về một số các loại laser khác nhau với các cái bước sóng khác nhau và những cái mô mà nó sẽ hấp thụ cái bước sóng phù hợp. To understand laser better, there is no best wavelength, so I cannot tell you okay this. Để chúng ta hiểu được cái tác động của laser lên tế bào nào, chúng ta phải hiểu được cái bước sóng của nó. For example, if we go to the blue laser has a wavelength of 4. Ví dụ như là laser xanh, blue laser thì có cái bước sóng khoảng 450 nanomet và chúng ta có thể tác động lên cái melanin và protein và cái blue laser này có rất mạnh để cắt các cái mô. Nếu diode laser thì sẽ có cái bước sóng khác, có khoảng 810, 940 hoặc 980 hoặc là 1064 nanomet.
all of them are also absorbed by the melanin, thì những protein, cái diode laser water, này sẽ so hấp thụ they bởi will nước này, mainly melanin, target the soft tissue. và do đó cũng tác Then động we chủ go yếu to lên the mô mềm. erbium, chromium, and erbium YAG. Ví dụ So erbium, the laser erbium erbium, chromium lies here, erbium erbium YAG chromium lies here, and hay you can YAG see both laser of them are highly thì absorbed by the water, tác hydroxyapatite, động and the chủ yếu lên protein. So isoapatite và those protein. wavelengths mainly will target the Do hard đó là tissue, những cái but laser này tác động also lên mô they cứng, can have an effect on the soft tissue. So nhưng mà if cũng you có tác use động this một chút lên mô laser mềm. on the soft tissue, you will be able to cut, but you will have bleeding because Do those đó là nếu wavelengths tác are not động, absorbed by the hemoglobin. do đó tác So động the lên difference between the cái diode cũng tác động mô and mềm, the tuy nhiên erbium cũng có YAG, thể chảy erbium máu bởi vì nó chromium, and không CO2 hấp is thụ bởi when you cut with hemoglobin. the diode, you don't have bleeding, or the bleeding is very, very minimum because you have high Nếu mà chúng ta sử absorption dụng into the cái hemoglobin. Then diode finally laser we hoặc cái go to YAG the laser thì CO2 tác động laser, and hemoglobin, you do đó see là chảy here máu rất is là the ít. absorption level. It's so Nếu mà high into laser CO2 hydroxyapatite, water, and protein. So it will be thì also very strong to cut the hard rất tissue, but also you có can thể use sử it for dụng the để soft tissue. cắt mô cứng hoặc The cả mô mềm. classification in front of you shows you the different types Đây là of cái sự lasers phân loại của laser dentistry or in the dental field. dựa trên So here you have the sử dụng soft lâm tissue sàng lasers. You have trong the nha diode khoa. laser Đầu tiên là 445, cho mô which mềm is thì có thể dùng diode blue in laser, color. You have the KPT blue laser, laser which is hoặc là green green in color. laser. Those two wavelengths are visible. So the human, Hai there is cái something called bước the sóng này là electromagnetic nhìn thấy, spectrum, and this shows you what the human eye can see. So the là human chúng ta có thể eye nhìn can thấy cái see tia màu from xanh là cây hoặc xanh ra 400 trời. nanometer up to 700 nanometer. So if you have a laser wavelength which is between 400 up to 700, you will be Nếu chúng able ta to thấy see it một with your cái own eyes. laser mà chúng ta But if bước you sóng have từ a 400 đến 700 chúng wavelength ta which nhìn is thấy chỉ bằng above mắt thường. 700 or Với diode under laser khoảng 400, 700 you will not mm. be able to see it. For example, the Nếu mà microwaves quá dưới which you have 400 at your house hoặc or là your trên kitchen, 700 you don't see the nanomet, wavelengths chúng ta sẽ không nhìn because thấy bằng mắt all thường. of them are above 700. You cannot see them. So the only visible lasers in dentistry are the blue laser, the green laser, and also the red laser, which has the wavelengths of 635 and 675. Then we go back again to the soft tissue lasers. You can see here the blue, green, and then we have the diode laser family. Then we have the INDIAG Về and cái INDIAG laser and mô mềm, CO2. chúng ta có thấy All of ngoài these cái lasers are blue hay very green good laser hay to diode cut laser, the chúng thấy soft cả tissue. YAG laser nữa, có Then thể we cắt go được cả to mô the mềm. lasers which is mainly for hard tissue, but also they can be used for a Tiếp soft theo là tissue. cái laser sử dụng We chủ have yếu the mô erbium cứng nhưng cũng có chromium thể sử dụng cho mô ISGG, mềm. Ví erbium dụ YAG, and ESGG CO2. hoặc là erbium Then laser. we go to another type of laser. It's called the low-level laser therapy, Tiếp and this theo laser là mainly cái we use it not LLT, tức for là surgery, laser but năng lượng to thấp, improve the healing, to treat the pain để for a kích thích cái quá patient, trình for lành example, thương, who complain hoặc from là giảm đau cho TMJ bệnh nhân, problems, hoặc là bệnh nhân bị to khớp use từ it xương after hàm, loạn năng surgery, khớp từ xương after hàm. flap surgery to improve the healing, to use it also on the joints, the Có joints thể in your sử body dụng cho khớp to improve để cải thiện, the flexibility and also to remove the pain. Those are để also the cải thiện cái triệu KPT chứng đau laser, the và đồng green thời là one, tăng cái quá trình vận diode động của khớp từ lasers xương hàm. Ví dụ như 635, là and KPT also hoặc là diode diode laser, laser diode 808, laser 949, 808, 17, 940, 980. 970, 980 Then we go to the và caries helium detection laser. lasers, and those lasers are Và cái responsible to laser sử detect dụng the caries. So you xác have to định use a dye để định together vị with cái this chỗ lỗ laser to sâu, detect và the diode caries, laser and then 504 finally nanomet, you have the lasers which are used for hoặc là sử polymerizing dụng and để bleaching. tẩy trắng răng, And ví dụ those như are laser mainly argon. blue in color, and you have the argon, for example, the light cure which you use Màu for the xanh composite, and the normal blue light which you use có for thể sử dụng bleaching. trùng hợp composite hoặc là để tẩy trắng răng. The comparison in front of you here shows you the Đây difference là cái bảng so between the diode sánh laser về cái family. sự So khác here's nhau the giữa diode laser, blue những cái laser bước sóng khác nhau. 445. You see Ở it blue has high laser absorption into the hemoglobin and the 445 melanin. nanomet có thể thấy It tác is very động good for lên cái soft tissue hemoglobin và surgery. melanin, có thể It sử has dụng để high cho cutting những cái efficiency because phẫu thuật it mô has mềm high absorption có into khả the năng cắt hemoglobin tốt and the melanin. The và tác disadvantage động of hấp thụ this bởi laser is hemoglobin it và is very melanin. glowy, because this one you can see it with your own eyes. So you need to wear a Cái dark glasses, and this laser này có thể nhìn thấy bởi vì có thể make the ở trong cái treatment a giải little màu bit sắc nhìn được, nên difficult chúng ta for phải the đeo cái dentist kính bảo vệ. because he wear the dark glasses and the laser is very glowy and he cannot see. And Nếu không finally, chúng ta it sẽ không nhìn has thấy a được. high unnecessary cutting efficiency. So it is very strong and you don't need that much of energy. Cái này có năng lượng But rất là it is very cao good if you want to mà use it vượt only for quá cả surgery. cái yêu cầu. Then we go for the 635 nanometer. This one, Với cái bước it sóng has a good 635 absorption into the melanin and nanomet hemoglobin, not thì so high, but enough. cũng hấp thụ bởi It melanin is và very good for hemoglobin, biostimulation. sử You dụng can để use kích it thích as cái a lành low thương level mô. laser therapy, but Đây sử dụng you để trong cannot những use quá it for trình other những cái laser application. năng I lượng mean, thấp. the best thing is for low level laser therapy. Cái It's này not phù hợp so cho good cái to việc kích use it thích cái for lành thương của mô. surgery.
Then we go for the 808. This one has a very good absorption into the melanin and hemoglobin and into the Với cái laser water and 808 protein. The mm thì có hấp absorption thụ của is very melanin, low. hemoglobin, This wavelength is về very good protein, for soft tissue surgery rất and là it's tốt cho also việc the phẫu thuật best mô mềm wavelength for và đồng thời biostimulation. cũng kích thích cái quá trình So lệch thương actually the mô. 808 or 810, both are the same, Với or cái according laser to the 4808 research hoặc là 810, is the best wavelength for đấy là một cái laser to mà have với many cái applications. bước sóng So rất là tốt, maybe it is not the strongest one in surgery, but it is the best one because bởi it vì has a nó tương đối đa wide nhiệm, range of vừa có thể sử application dụng and để it is very phẫu thuật safe mô mềm, and tương also đối an very good toàn. for dentists who didn't use laser before because it has a very high safety range Bởi vì and là có the cái absorption mức độ level an toàn is tương đối tốt, enough, not so high, so thích you hợp don't get more bởi vì công energy suất that you nó don't tương đối là need. thấp và thích hợp It sử is dụng very good cho những for nha low sĩ level mà laser mới sử dụng therapy, laser lần very đầu good tiên, for soft tissue và surgery. đồng thời cũng có thể sử The dụng để cho các disadvantage quá of trình this laser one năng lượng is thấp để lành thương it mô. has low water absorption, so when you use Nhưng it mà on the soft tissue, make sure that the cái điểm soft yếu của tissue is nó not là so wet, because if it is nó very wet, that tương đối hấp will thụ cái nước là kém. prevent the laser to be absorbed by the tissue. Then we go to the 940. 940 is absorbed also good by the protein, Với cái hemoglobin, laser melanin. It is 940 good also for soft nanomet tissue thì surgery and cũng hấp thụ bởi biostimulation. protein, hemoglobin, melanin. But here you have high risk to burn the tissue because the 940 is absorbed a lot by the protein and the protein is very sensitive to the heat. Nhưng mà So bởi if vì you là use hấp it thụ nhiều với on a protein high nên là power, nó you tương will đối be là able to dễ burn cháy or mô, you bởi vì will là make protein là rất carbonization dễ of bị the tissue. cháy. Finally, we go to the 980, and the 980 is Với cái hấp thụ also one of the very old 980 nanomet, diet. bước sóng nanomet, It's absorbed by the hemoglobin, nó cũng water, hấp thụ melanin, and hemoglobin, protein. nước, It's melanin và also good for protein, soft tissue surgery and cũng tốt biostimulation, cho but cái việc mà because phẫu thuật this mô mềm. laser is absorbed by the water, so you need to be Bởi careful when vì you use it on the tooth. Because here you can increase the sensitivity of the bởi teeth vì because laser the này hấp thụ với dentinal nước nên là tubes chúng or ta phải cẩn dentinal thận khi sử dụng tubules trên răng, are bởi full vì of có thể water gây ra cái quá mẫn ở and răng, they can be absorbed by this laser and then you will make itching quá cả and ngà you will răng. increase the diameter of the dentinal tubes. So you need to be very careful when you use this Chúng ta wavelength phải cẩn on the thận khi tooth. sử dụng cái bước sóng này ở trên răng. Then we go to the Cái thứ power, hai là về point công number suất. 2. It is Công measured suất by the là đo watt. bằng watt. So when you increase the power, you will cut more because you will deliver more energy. Khi But chúng you need ta tăng công suất thì chúng ta know sẽ that every cắt nhiều hơn, patient bởi vì chúng ta tăng cái năng lượng has a lên mô. different absorption level from another patient. So first you have to make a small test on the hard Do đó tissue chúng ta or on the phải có gingiva cái as a test soft tissue with a very trên mô low power cứng to hoặc see là if trên you are lợi able to cut, then you don't với need to increase the power. So don't với công always suất thấp use trước, high power. sau đó chúng ta xem nó có hiệu quả hay Try không. as you can to use the required power for the application you want, not so high, not so low. Chúng ta For phải example, có diode cái sự laser thử are absorbed more test by trước the để chúng darker ta sử dụng surface. So if you cái have a công suất dark phù hợp, gingiva, không quá then cao, you không quá thấp. will need to decrease the power because the absorption is so high. And when you have a light color gingiva, then you need Thì to chúng ta thấy use là a cái little đường bit cắt higher nó bị power đen thì because chúng the ta phải absorption giảm cái công suất is đi. low. Then we go to the application time. Về cái thời gian tác động Application time, thì so thời it gian is tác động measured này by được the đo second. bằng giây. As you know, laser is a light. So if you Bởi use vì it laser là ánh very sáng. fast, you will not give enough time for the tissue to absorb Nếu the chúng ta laser là sử energy. dụng So you cái need to laser, work cái thời gian tác động a quá little ngắn thì bit chúng not ta sẽ so không thể slow gây tác động lên and mô. also not so fast, so you can absorb Chúng ta phải the sử dụng laser cái energy. thời gian làm việc nó phù hợp, cũng không quá nhanh, không quá Here's chậm. an example of the Đây là application cái ví time. dụ So in this về cái picture, thời gian tác you động. see here on the left side, I worked with Ở a cái hình bên trái là đi slow rất là chậm application time, so I give enough time for the tissue và to có absorb cái the thời laser. gian tác động của ánh But here sáng I moved a laser little trên bit mô. faster, so I Và cái didn't hình give bên enough phải, time cái đường for the bên phải tissue là to cái đường absorb the laser. So you mà can đưa see here the cut is very cái tay shallow laser rất là nhanh, and also dẫn tới cái thời gian superficial. không đủ. But here the cut is a little bit deep and Ở well cái bên trái defined. thì do cái thời gian đi chậm nên là cái đường cắt nó sâu You need hơn, to give bên time phải for the nông tissue hơn. to absorb the laser energy. If you Chúng ta work very cần phải có thời fast, you will gian not get an effect, để and cái if you ánh work sáng có very thể có cái slow, năng lượng you phù will hợp burn và the tác động tissue. lên mô. Nếu chúng ta mà sử dụng Then quá we go to nhanh the frequency thì and the sẽ không operation hiệu mode. quả. The frequency is Thứ ba là measured cái by tần the số hertz, và and cái when you have chương 0 trình hoạt hertz động. or 0 frequency, you will go to the continuous mode, which means the laser is going Nếu chúng out ta không có tần số continuously thì chúng ta sẽ without có một any interruption. cái bước This sóng, one một has cái advantage of sóng liên high tục. power output and rapid cutting, and the disadvantage is that you have Cái high risk to advantage burn the tissue cái thế mạnh if của you nó use it là cái năng lượng rất là cao incorrectly. và cắt rất nhanh. Then we go to the Tuy nhiên pulsing là mode, chúng and ta the có thể pulsing mode will gây happen when sang you chấn đến cái change mô the xung quanh. frequency to make it, for example, Nếu chúng ta sử 5000 dụng hertz, cái 10,000 chương trình là hertz, cái chương trình pulse and mode, tức so là chương on. trình mà ngắt So the quãng, laser here will be interrupted. thì
cái tia laser nó sẽ ngắt quãng The advantage of the pulsed mode that is cái allow you to use it bước on a high sóng hay là power, but the cái disadvantage tần số nó có thể is thay it đổi is được, not as strong as the continuous tần wave, số but ngắt it is quãng thay very đổi. safe to use it. I mean, if you are beginner in the laser, it is better to try first the pulsed mode and then go to the continuous mode to see the Nếu chúng ta difference. mới sử dụng, chúng ta Usually nên for dùng the soft tissue, you only chương need trình ngắt quãng hơn là 2.5 chúng ta watts dùng is chương trình enough liên to tục. cut. Here is an example between the cutting using the continuous mode and the pulsed mode. Đây là cái hình ảnh ví dụ so sánh giữa hai cái chương trình khác nhau, chương trình cắt liên tục và chương trình là ngắt quãng. Thermal damage to the tissue, but here the thermal damage is much more less because between Nếu the chúng ta sử dụng pulses, chương trình liên tục thì there cái is no tác động laser nhiệt and trên this cái will mô give rất là enough lớn, time for the thế còn tissue ngắt to cool quãng thì down. sẽ giảm cái tác động mà hại lên mô. Then finally we go to the distance between Và the cái laser yếu tố thứ handpiece 6 là and cái khoảng cách giữa tia the tissue. laser There are và some mô. applications which require Nếu you đặt to cái tia touch laser the quá tissue gần and other thì sẽ application you tăng don't need cái to sự hấp thụ touch the và sẽ ảnh tissue. hưởng và gây ra hiệu quả If you lớn want to hơn. do surgery, you have to touch the tissue, you have to be in contact, but without pressure. Nếu chúng ta mà sử dụng để phẫu thuật thì chúng ta cần phải đưa cái chùm tia laser rất là gần với mô, nhưng mà không ấn vào mô để chúng ta có cái năng lượng phù hợp. For longer time and also don't use it very fast. So give enough time for the tissue to absorb. Và chúng ta đồng thời chúng ta sử dụng nó không quá nhanh để có cái thời gian tác động lên mô. You don't need always to touch. Còn nếu chúng ta sử dụng năng lượng thấp thì chúng ta không cần phải chạm vào mô. So what is the difference between laser and normal application? So with the laser you have less anesthesia injection. You can use gel. Với so sánh với laser hiệu quả nào? Laser có thể sử dụng cái không cần phải cái tê nhiều. Laser sẽ giảm cái sự chảy máu. Và chúng ta có cái phẫu trường làm việc tốt hơn và sạch sẽ hơn. Chúng ta nhìn được rõ cái phẫu trường làm việc của chúng ta. Có thể sử dụng một số trường hợp như là phẫu thuật hoặc là sử dụng cho điều trị tủy. And also you have less operative complications and discomfort. So you và giảm những cái biến chứng sau phẫu thuật và giảm cái điều trị kháng sinh dự phòng sau phẫu thuật. The only limitation for the laser is when you treat a patient who complain from tumor or cancer. Then you need to be careful because laser increase. Nếu sử dụng laser, nhưng mà cái điểm yếu laser là khi sử dụng cho những bệnh nhân mà ung thư and then of the patient and then decide if you can use laser or not. Thì chúng ta phải xem được cái mô bệnh học của bệnh ung thư đến như nào, sử dụng laser hay không. Đây là cái hình ảnh mà cái tác động của laser lên mô. Thứ nhất là chúng ta thấy là cái hiệu ứng nhiệt, cái mũi tên trỏ là những cái ảnh hưởng nhiệt của ánh sáng. Và chúng ta thấy cái màu hơi đỏ một chút. Thứ hai là cái sự mất chất của tế bào, biến chất tế bào do cái tác động của laser. Hoặc là nếu trường hợp sử dụng lâu quá, chúng ta sẽ gây cái bốc hơi và gây cái cháy mô. Then we go to the low-level laser therapy, and low-level laser therapy means that you use the laser tôi sẽ nói về cái sử dụng laser năng lượng thấp. Cái năng lượng laser thấp này chúng ta không sử dụng để phẫu thuật, không dùng để cắt, mà chúng ta sử dụng để kích thích quá trình lành thương. Do cái quá trình ánh sáng kích thích những cái enzyme, kích thích những cái ATP và sử dụng kích thích những cái tí thể để chúng ta có cái năng lượng trong quá trình lành thương. Và sẽ tăng cái quá trình tạo ra collagen. Và sẽ giảm đau và tăng lành thương. Cái cơ chế nó sử dụng tác động lên nitric oxide, nitro oxide thì bao giờ cũng có trong ti thể và trong tế bào, có thể gây ra những cái độc chất cho tế bào. Cái năng lượng thấp này thì sẽ hấp thụ bởi ti thể và sẽ phá hủy những cái nitric oxide này và làm cho cái mức độ nó về mức bình thường, không vượt quá mức bình thường, để có thể tăng cường cái quá trình hoạt động của tế bào và ti thể để có thể tăng cường quá trình lành thương. FDA, Cục Thực phẩm Mỹ đã chấp nhận cái sử dụng cái năng lượng thấp trong một số cái trường hợp, ví dụ như là giảm cái triệu chứng đau về cơ, tăng dùng trường hợp về khớp xương hàm. Đây là cái hình ảnh mà cắt cái phanh môi bằng laser. Đây là cái hình ảnh mà ngay sau khi chúng cắt mô. Đây là dạng cái thân răng.
You can Hình see ảnh here cắt lợi bằng laser, before, during the hình treatment, ảnh and this is hình the ảnh result that you trước get này within trong quá trình điều 3 trị và sau. to 6 days. So usually the Đây là healing cái time hình is bên phải very là cái fast hình sau 3-6 ngày compared sau when khi you use the dùng scalp. laser. Another case of gingival Đây là hình contouring ảnh một or cây cũng là gingivectomy. cắt lợi. So what type of anesthesia you have to use? If you are using Chúng ta dyed sử dụng thuốc laser tê or thế nào? Indian laser, it is advised to use plain anesthesia without vasoconstrictors because Với these cái laser thì lasers chúng ta sử dụng are cái tê absorbed không more hết co by the mạch hemoglobin. với And if yak you laser. use normal anesthesia with vasoconstrictor, Không, you will lose the hemoglobin and this bởi will vì chúng ta sử dụng decrease the nếu absorption. So chúng ta try sử dụng always có to chất use co mạch plain thì chúng ta anesthesia, sẽ làm giảm cái hemoglobin và and giảm cái sự hấp thụ của you can laser. use it in gel or in spray form. Chúng ta có thể dùng là dạng gel, tê So tại this is a chỗ hoặc là case dưới dạng for xịt. laser treatment. So you Đây là can see here we cái have a Smile depigmentation. Design So sử we dụng remove the cái pigments, laser với cái bước the sóng dark 8,8 gingiva. We nanomet. have also crown Chúng ta lengthening, có thể and we thấy also vừa have làm giải thân răng, bleaching of the lại teeth. vừa So giải sắc laser tố has a vừa lot of application to của do. lợi. When you have a laser in your clinic, you can do a lot of application. Chúng ta có thể Here's có rất another nhiều case for cái frenectomy. ứng dụng của laser trong lâm sàng nha khoa. Ví dụ như cắt During cánh môi this is before, during the trước này, treatment, trong quá and trình cắt immediately bằng laser và quá trình after sau around quá trình sử dụng 6 laser. days, you get this final result. Sau 6 Another ngày, case of frenum. đây So cũng là một cây cắt before, phanh môi. during the treatment, and then Trong quá trình finally cắt the result. You can see even và sau after 2 2 tuần. weeks, still you have the result and you don't have a regrowth or a relapse. Sau 2 tuần chúng ta thấy không có Here's sự tái another phát. case also. You can see the patient is satisfied. You can Một use ca it for the khác, children. It is not cắt painful, phanh môi. and so on. Đây là cắt Another phanh case lưỡi. for tongue tie or Trong the trường hợp mà lingual dính lưỡi. frenum. So here is before and immediately after the treatment. So you Hình see there ảnh is no trước và sau điều bleeding. You trị. don't need to use stitches. And also for antibiotics, it is not always, Chúng ta không recommended to cần use it after laser phải sử dụng treatment. kháng sinh sau khi mà sử dụng Another laser. case for lingual frenum or Một tongue ca tie. khác về cái dính lưỡi và sử dụng You laser can also cho use trường it to hợp mà cắt expose phanh the lưỡi. unerupted teeth for the children. You can see here is Sử dụng để before bộc the lộ cái răng treatment, ngầm, bộc lộ cái răng during the chưa mọc. treatment, and then here Trước, is the trong result và sau. Và after cuối cùng, kết quả cuối cùng là răng mọc couple đã of được. days. Another case for exposing the unerupted teeth Cũng for là the một cái ca children. khác, bộc lộ răng ngầm. You can also use it for the orthodontic treatment to expose the Sử dụng trong unerupted chỉnh teeth. So nha it is very good để for the kéo được cái răng ngầm. orthodontists to have a laser in their clinic because they don't need to wait for the healing to happen, and because there is no bleeding, Chúng ta có you thể sử can dụng chỉnh nha ngay lập tức attach bởi vì and chúng ta không cement cần phải the chờ bracket cái quá trình in xảy the ra lành thương. same session. Chúng ta có thể dùng Here một is kích hoạt another lực ngay lập case tức. for also exposing unerupted teeth Đây for là có một cái orthodontic ca mà treatment. chúng ta bộc lộ một cái răng nanh ngầm và kéo xuống bằng chỉnh Here nha. also again exposing the tooth. Cũng là một cái ca bộc lộ cái răng Another nanh. case you can see you can attach and cement your bracket at the Và same một ca session. bộc lộ răng nữa. Bộc lộ một cái răng chưa mọc. I'm sorry, I'm trying to I'm a little bit fast, but because loại bỏ we have only 30 minutes. u xơ, And, Fibroma. here is another case for removal of fibroma. So this is before, during the treatment, after Đây the là cái hình treatment trong quá trình điều immediately, trị and then và cuối cùng here is the final result within 6 kết quả cuối days. cùng. Có thể thấy là mô hình lành thương rất là Another tốt. case for fibroma removal. Cũng là một cái ca cắt một cái u xơ. Also here from the tongue, you can also use it with normal gel anesthesia or spray. Cắt một cái u xơ You ở can lưỡi, also remove the một hypertrophied palatal tissue. cái mô vòng miệng quá Before phát. and immediately after the treatment. You can also remove the fibrous tissue which happen under the removable dentures, especially for the elder patients. Trong cái trường hợp mà đeo cái hàm giả mà không vừa có thể sinh ra những cái mô xơ như thế này và chúng ta dùng laser để loại bỏ. After 10 days. Another case for also gingivectomy and recontouring of the gingiva. Một cái ca làm thật tàn thân răng bằng cắt lợi. And this is after. You can also lấy sỏi tuyến nước bọt dưới hàm bằng laser. From the salivary gland. So here is a salivary gland which has a stone inside it, and this is immediately after the stone was removed. Chúng ta lấy được cái sỏi tuyến nước bọt bằng laser. You can also expose the implant, bộc lộ to implant. attach the healing abutment, and this is a very good application because you don't need to expose it with a scalpel and then you have to stitch and rất là make tiện lợi bởi vì sutures. chúng ta không cần But phải here dùng you can dao. only
use the laser to expose it, and chúng then ta you có sử can dụng tia immediately laser để attach chúng ta your bộc lộ healing cái implant, abutment. So và chúng ta có thể đặt cái healing the abutment. cut will be very small, and this will also Cái help đường cắt rất là bé. the gingiva to make the formation around the healing abutment or around the gingival former. So here is also again another case to expose the Một cái implant khác bộc lộ before, implant immediately after, and then after và đặt attaching cái the healing healing abutment. abutment. Excuse me, doctor has Jad Alkareem. You have 1 minute left. Sorry, I couldn't hear you. I'm sorry. Could you please repeat what did you say? Because I couldn't hear you. Yes. Okay, so the final picture is here for you is the depigmentation of the gingiva. And hình ảnh về về loại bỏ cái sắc tố feel free trên to lợi. ask me questions. I'm ready to answer. Ok. Câu hỏi để đặt à? Như nào? So I will keep moving the slides so you can see the cases, and you can ask me your questions while I am sliding the cases. Okay, so when you use the diode laser, you will not have bleeding. So you don't need to control it because the diode laser are absorbed by the hemoglobin. Nếu chúng ta sử dụng diode laser thì chúng ta sẽ không có chảy máu, bởi vì cái diode laser hấp thụ bởi cái mô hemoglobin, do đó chúng ta sẽ ít chảy máu, nên chúng ta không cần thiết là phải quan tâm đến cái việc mà chảy máu trong lúc phẫu thuật khi từ mô mềm. Nếu thử diode laser. The second excuse me, the question is, can you share more about the application of laser for endodontic treatment? Excuse me, can you hear me? Hello, sorry, the voice was not connected. Okay, so I will ask again. No, I can see the question on the screen. So for endodontic treatment, you can use the laser to disinfect the canal instead of using the disinfecting liquids that you use, because laser gives you a range of 1000 micrometer of disinfection. Okay. Với laser tốc độ nha, you can apply the laser for 5 seconds, and then you stop for 1 second, and then again 5 seconds, and then stop 1 second, and then again 5 seconds. So you can repeat it 3 times for each canal. Với laser tốc độ nha thì chúng ta sử dụng để làm sạch hệ thống ống tủy, sạch vi khuẩn, chúng ta chỉ tác động khoảng 5 giây, từ 1 giây khoảng 5 giây thì sử dụng trong độ nha để làm sạch hệ thống ống tủy. Kính thưa các quý vị, do thời gian có hạn, ban tổ chức xin phép được dừng buổi chia sẻ của báo cáo viên tại đây, và mọi câu hỏi thì xin phép quý vị được gửi về